and welcome to VCBF's IGM. Xin chào tất cả mọi người và xin chào đón mọi người đến cái buổi đại hội cổ đông của công ty quản lý quỹ Vietcombank. I think 2016 has been or was one of the most, I would say, unpredictable years that I have seen in my investment career. Có thể nói năm 2016 là một năm đặc biệt với nhiều cái diễn biến bất ngờ mà tôi có thể gặp trong cái quá trình mà tôi làm việc trong cái ngành đầu tư này. Those of you who get our annual newsletters will find this a repetition, but it was appropriate last year. It was unpredictable, given that it was, after all, the year of the monkey. Có thể quý vị có thể thấy là những cái điều mà hôm nay tôi nói ở đây đã được đề cập tới trong cái bản tin mà chúng tôi gửi cho nhà đầu tư vào cuối năm. Tuy nhiên thì cái năm này cũng là một cái năm con khỉ và thực tế là diễn biến của thị trường cũng trùng khớp với cả cái tính khí của lời vận này. It started off with the UK deciding that it no longer wanted to be part of Europe. Năm 2016 thì bắt đầu coi như là chúng ta sẽ thấy là nước Anh là coi như là không muốn, bây giờ là quyết định rời Liên minh châu Âu. And finished off the year with the US electing one of the most unexpected presidents in recent history. Và kết thúc năm với một cái chiến thắng rất là bất ngờ của Donald Trump trong cái cuộc bầu cử tổng thống Mỹ. We used to always think that emerging markets were the ones that experienced political risk and political uncertainty, but it seems like recently, it's more the developed markets that have been seeing more of that risk, and the emerging markets are actually looking very stable. Chúng tôi thì luôn cho rằng cái rủi ro chính trị là một cái thường trực đối với thị trường mới nổi, nhưng mà cái diễn biến trong năm vừa qua thì chúng ta có thể thấy là bây giờ cái rủi ro chính trị nó còn là cái rủi ro của các thị trường phát triển rồi. As investors, one of the key things to differentiate for us is the difference between risk and uncertainty. Đối với nhà đầu tư thì một cái điều rất quan trọng là chúng ta phải phân biệt giữa rủi ro và bất ổn. Risk can be priced. You can do your research, you can understand risk, and you can price that risk. Uncertainty or shocks are very difficult to price, and that's what makes investing very tricky. Chúng tôi thì cho rằng là rủi ro thì chúng ta có thể lường trước được và cũng có thể định giá được. Còn những cái sự bất ổn thì chúng ta không, hay là những cái cú sốc thì chúng ta không thể nào lường trước được và không thể định giá được, và việc đó nó sẽ tạo ra những cái biến động. What uncertainty also does is it increases the level of volatility in the system. Khi có những cái bất ổn thì nó sẽ tạo ra những cái biến động trong cái thị trường. So the only way you can really get around uncertainty is to do research and, more importantly, look at investing for the long term. Một cái điểm mà chúng ta có thể gọi là giảm thiểu được cái rủi ro của những cái bất ổn này là chúng ta phải nghiên cứu kỹ hơn về các công ty cũng như là thị trường, và thì có việc đó thì sẽ giảm thiểu được những cái bất ổn này. Now, as we look into 2017 and the long term, one of the things that we need to pay attention to is what is happening in the developed markets and how that will impact Vietnam. Tiếp nối cái điểm kia mà một trong những cái mà có thể giảm thiểu được những cái biến động trên thị trường là chúng ta phải đầu tư dài hạn, và nhìn vào năm 2017 thì chúng ta phải nhìn vào những cái sự phát triển của các thị trường mới nổi và xem nó ảnh hưởng như thế nào đến Việt Nam. One of the things that everybody has been talking about, where there's a lot of attention, is what is the US going to do with interest rates? What is the Federal Reserve going to do with interest rates in the US? Now, they have made their decisions very clear. They are going to raise rates for the next 2 to 3 times. Một trong những cái điểm quan trọng mà chúng tôi nhìn vào đấy là xem bên thị trường Mỹ thì Fed sẽ tăng lãi suất như thế nào, và một trong những cái điểm chắc chắn là Fed đã nói là năm nay sẽ tăng được 2 đến 3 lần cái lãi suất. What we have to understand in emerging markets and in Vietnam in particular is what impact that has on our country, on our economy, and how do we mitigate that risk.
Đối với thị trường Việt Nam thì chúng ta phải hiểu được là cái việc mà tăng lãi suất như thế nó ảnh hưởng đến cái thị trường mới nổi cũng như Việt Nam như thế nào và làm thế nào để tránh được những cái rủi ro đó. After having had nearly 5 years of very good performance out of the VN Index, it now looks like there are a lot of things that people are raising questions about. Trong 5 năm vừa qua thì chúng ta có thể thấy là VN Index tăng trưởng rất là tốt và đến bây giờ thì đã bắt đầu là có một số những câu hỏi và những cái về cái sự tăng trưởng này. For me and for our team here at VCBF, we still believe in the long-term strength of the Vietnam economy. Đối với VCBF chúng tôi và đối với đội ngũ đầu tư của chúng tôi thì chúng tôi vẫn rất là tin tưởng vào cái dài hạn của Việt Nam. There are a lot of reasons to be excited about Vietnam. It's a very young population. There is a structural shift that is occurring from manufacturing away from China. And finally, the valuations in Vietnam compared to the region are not as expensive. Chúng tôi có những cái điểm để tin tưởng rằng và tin tưởng vào dài hạn của thị trường Việt Nam. Thứ nhất là dân số Việt Nam thì hiện tại vẫn còn đang rất trẻ. Cái thứ hai là những cái sản xuất ở Trung Quốc thì hiện nay cái chi phí nó rất là đang ngày càng đắt lên, cho nên là sẽ có cái sự dịch chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam. One of the issues that was brought up last year after the election of Donald Trump as the US president was the impact TPP or the lack of TPP is going to have on Vietnam. Một trong những cái điểm mà chúng tôi thảo luận vào năm trước sau cái cuộc bầu cử tổng thống Mỹ đó là cái liên quan đến TPP. Và TPP sau đó thì tức là sau cái cuộc bầu cử đó thì với cái Donald Trump thì cái TPP nó sẽ đã không còn nữa. I think TPP would have been a very positive thing for Vietnam, but that would have been a very positive thing in the long term. In the short term, none of the free trade agreements necessarily will have an immediate impact. Đối với Việt Nam thì nếu mà có TPP thì đấy là một cái điểm rất tích cực, nhưng mà chúng tôi cho rằng là nếu mà có TPP thì đây là một cái điểm tích cực trong dài hạn thôi, còn nếu mà trong ngắn hạn thì cái việc này cũng chưa thể nào xảy ra được. And to Vietnam's credit, the number of free trade agreements that Vietnam has signed is much more than any other country in the recent history. Hiện tại thì trong năm vừa rồi thì chúng ta ký rất là nhiều cái hiệp định thương mại FTA và chúng tôi cho rằng năm vừa rồi là chúng tôi ký nhiều hơn, Việt Nam đã ký nhiều hơn so với cả thời gian trước đây trong 10 năm trở lại đây. So we're going to have a discussion through this afternoon in terms of what has 2016 looked like from a macroeconomic perspective, what does it hold for us in 2017 and the future. But to kind of wrap it up from my perspective, I think the reasons I was bullish on Vietnam 5 years ago are still very much intact. And I still see that Vietnam has a tremendous amount of leg room to grow very comfortably for the foreseeable future. Tiếp sau đây thì sẽ có những cái trình bày về tình hình kinh tế vĩ mô năm 2016 cũng như là 2017 và cái việc đó ảnh hưởng đến cái quá trình đầu tư của chúng tôi như thế nào. Nhưng mà những cái lý do mà tôi rất là kiểu lạc quan về Việt Nam 5 năm trước thì đối với tôi thì hiện tại thì những cái lý do đấy nó vẫn tồn tại và tôi cho rằng là Việt Nam vẫn còn rất là nhiều room để phát triển trong tương lai. I will leave you with one. If there's one thing I'd rather leave you with this afternoon is to think of VCBF purely as a research house. Tôi muốn để trước khi mà kết thúc cái bài phát biểu của tôi thì tôi muốn để lại một cái câu mà cho mọi người, tức là khi mà nghĩ về VCBF thì hãy nghĩ về VCBF là một cái đơn vị nghiên cứu, là một cái công ty nghiên cứu và một cái đội ngũ nghiên cứu. Our investment philosophy focuses on the long term, and when I say long term, it is 3 to 5 years. So if we make an investment, we are looking at the value of this company not tomorrow, not by the end of the year, but we are looking what this company can be worth 3 years down the road, 5 years down the road. Triết lý đầu tư của chúng tôi là đầu tư dài hạn. Khi chúng tôi đầu tư dài hạn ở đây thì chúng tôi nói đến là 3 đến 5 năm. Tôi không nhìn vào cái định giá của công ty vào ngày mai hay là vào cuối năm nay, mà chúng tôi nhìn vào cái định giá của công ty trong vòng 3 đến 5 năm tới. Then we spend a lot of time doing research on these companies, making sure that we understand every part of their business and how those businesses can perform in different economic scenarios.
Chúng tôi, đội ngũ của chúng tôi thì phải dành thời gian để nghiên cứu những công ty này rất là kỹ để hiểu về từng cái khía cạnh, từng cái góc cạnh của những cái công ty này, và chúng tôi cũng lường trước được những cái tình huống là những cái công ty mà chúng tôi đầu tư sẽ như thế nào khi mà nền kinh tế lên tăng trưởng tốt hoặc là tăng trưởng kém. What this gives us is conviction to buy and hold these names for the long term. And you need that conviction, especially in an environment or in a market that is going to be more volatile than we've been used to. Chúng tôi chỉ đầu tư vào những công ty mà chúng tôi gọi là như anh nói là conviction, tức là chúng tôi rất là tin tưởng vào những cái công ty này, và chúng tôi cho rằng là khi mà chúng tôi tin tưởng vào những công ty này thì sau này kể cả khi mà thị trường lên hay xuống thì chúng tôi vẫn còn có thể tiếp tục đầu tư vào những công ty này và tin tưởng vào giá trị dài hạn của những công ty. So with that, I'd like to call on my colleague, portfolio manager now, to come and talk to us and tell you more importantly, what 2016 has looked like, how we have performed in 2016, and talk about the future in terms of 2017 and beyond. Thank you.